Chào các bạn đến tin nhanh 24/7. Cận cảnh bộ đôi Honda CB 1300 Super 4 SB 2024 và CB 1300 Super Bondo SB 2024 ra mắt tại châu Á. Hãng Honda vừa chính thức công bố sẽ phân phối cái mẫu Honda CB 1300 Super 4 SB 2024 và CB 1300 Super Bondo SB 2024 tại thị trường Nhật Bản. Cả hai phiên bản sẽ được cập nhật gam màu mới cho cái năm 2024. Hai mẫu này sẽ chính thức lên kệ bắt đầu vào ngày 25 tháng 5 năm 2024. Cái điểm nổi bật của cái Honda CB 1300 2024 nằm thật sự ở cái phần mô men xoắn. Bởi vì cái động cơ lực 4 xăng dung tích thực 1.284cc cho ra công suất lên tới là 113 mã lực, tại ngưỡng tua máy là 7.750 vòng phút. Nhưng có vòng mô men xoắn lên tới là 111.8 Nm, tại ngưỡng tua máy là 6.250 vòng phút. Trong cái phiên bản SB sẽ có những thay đổi về mặt trang bị nhằm tăng thêm cái hiệu quả kiểm tra lái xe. Điển hình như được trang bị cho mình hệ thống treo O-Link và cái phanh của Rainbow. Ngoài ra phiên bản SB sẽ có cái chiều cao trên nhiều so với phiên bản tiêu chuẩn. Nó sẽ cao hơn khoảng là 10mm và có sự thay đổi nhiều vị trí ở cái phần chỗ đi chân. Điều khác biệt hơn nữa chính là phần khung có màu SB màu đỏ. Về cái mặt màu sắc, bộ đôi CB 1300 Super 4 SB và CB 1300 Super 4 Bondo SB 2024 sẽ có cái màu thân là trắng là Spur Sun Be White. Đồ họa là sự kết hợp giữa ba màu có sự pha trộn giữa trắng, đỏ và xanh. Nó tương phản với một cái bộ giảm sóc mâm xe màu vàng giúp cho em ấy thêm nổi bật hơn. Honda Motorcycle Nhật Bản vừa thông báo rằng CB 1300 Super 4 SB và CB 1300 Super 4 Bondo SB 2024 sẽ được bán ra thị trường Nhật Bản bắt đầu vào ngày 23 tháng 5 năm 2024. Nhưng giá bán chính thức vẫn chưa được tiết lộ. Tuy nhiên dự kiến mức giá của nó sẽ cao hơn phiên bản tiêu chuẩn. Hiện tại thì cái chiếc CB 1300 Super 4 2024 đang có mức giá là 1.562.000 yên Nhật, đó ra tiền Việt nó tương đương khoảng là 242 triệu đồng. Còn phiên bản Honda CB 1300 Super Bondo 2024 thì có mức giá lên dự khoảng là 1.672.000 yên Nhật, đó ra tiền Việt nó tương đương khoảng là 259 triệu đồng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi clip này, hãy để chia tiếp, nhớ like, share, subscribe.